ơi, nhân ngày mùng 8 tháng 3, con xin tặng mẹ một bông hoa violet mà mẹ yêu thích nhất. Con chúc mẹ lúc nào cũng mạnh khỏe và cười tươi như những bông hoa con cảm tặng mẹ ạ. Và con sẽ xin đánh tặng mẹ bài Đào giạt mây trôi